dân đã nghe đâu đó câu nói của lão tử rằng cuộc hành trình ngàn dặm bắt đầu từ một bước chân nhỏ bé. Và một khi bước chân nhỏ bé đã mỏi thì hãy dừng lại nghỉ ngơi để bước tiếp cho những cuộc hành trình ngàn dặm quý vị nhé. Tây Ninh nào ta cùng đến, chào mừng quý vị đã quay trở lại. Hôm nay Tuyết Vân và Mạnh Tiến sẽ dừng chân tại một nơi nghỉ dưỡng Homestay in Tây Ninh sau những chuyến hành trình khám phá. Và đây là dịp để chúng ta tận hưởng cảm giác bình yên thư thái và để nạp đầy năng lượng để bước tiếp cho những cuộc hành trình ngàn dặm tại Tây Ninh. Còn bây giờ chúng ta sẽ cùng tận hưởng kỳ nghỉ này thôi. Nào ta cùng đến. Homestay là một loại hình du lịch xanh lý tưởng đối với các bạn trẻ yêu thích khám phá văn hóa tại các vùng đất mới. Homestay in Tây Ninh, căn biệt thự giường nằm cách trung tâm thành phố Tây Ninh gần 4 km trên đường số 14, ấp Hiệp Hòa, xã Hiệp Tân, huyện Hòa Thành, Tây Ninh. Nơi cho bạn góc nhìn gần gũi và thực tế hơn với cách sống và nền văn hóa của chính người dân Tây Ninh. Nhìn từ bên ngoài, homestay đã toát lên vẻ dịu dàng và đầm thắm như một thiếu nữ đang e ấp giữa rừng hoa. Với thiết kế xanh, ngôi nhà được bao bọc bởi thảm thực vật với đủ các loại màu sắc và hương thơm nhẹ của các loài hoa. Mọi thứ nơi đây đều gần gũi với thiên nhiên, từ cổng chào đến lối vào. Tất cả đều tựa như bạn lạc vào khu vườn, mà hễ ai yêu thiên nhiên quá đổi đều phải ồ lên bởi sự đa dạng và phong phú về các loài cây nơi đây. Cảm nhận đầu tiên khi đặt chân vào đây có lẽ là cảm giác mát lạnh giữa cái nắng không lẫn vào đâu được của Tây Ninh. Du khách sẽ tìm được cho mình cảm giác mát mẻ, dịu nhẹ, thư thái và chỉ muốn đặt ba lô xuống để nghỉ ngơi. Nói đến nghỉ ngơi, Homestay in Tây Ninh sẽ mang đến cho bạn nhiều sự lựa chọn với 4 phòng đôi và 2 đom. Tại không gian phòng đôi, nếu bạn là người yêu thích sự trầm lắng, chỉnh chu, hãy lựa chọn cho mình không gian phòng đôi với thiết kế cổ điển pha chút hiện đại, tạo cho bạn không gian hài hòa phá cách nhưng không kém phần tinh tế, giúp bạn gợi lại chút hoài niệm về thời thơ ấu bên gia đình, với những buổi sáng được bố bồng trên tay, nhìn qua cửa sổ, ngắm giàn hoa bên nhà hàng xóm, với những chú ong cần mẫn đang say sưa hút mật. Hay bạn là người hoàn toàn yêu thích sự hiện đại với không gian mở ngay chính trong căn phòng, thì hãy lựa chọn phòng đôi có ban công nhé. Nơi đây sẽ là nơi lưu giữ lại cho bạn những bức ảnh đẹp với hướng nhìn xanh mát. Thử tưởng tượng xem, bên ban công này, buổi tối được nhâm nhi tách trà bên cạnh người mình yêu thương, hàn huyên những câu chuyện thâu đêm thì có lãng mạn không nào? Hãy tưởng tượng xem, bên ban công này, vào những ngày gió hơi se lạnh được ôm ấp dỗ về trong vòng tay yêu thương của ai đó, sẽ ấm áp và hạnh phúc biết nhường nào. Homestay in Tây Ninh mang đến cho bạn cảm giác chân thực về sự tận hưởng và thư giãn đúng nghĩa như bạn mong muốn. Với phòng đom là phòng tập thể dành cho các đoàn khách hoặc là nhóm bạn trẻ du lịch. Tại phòng đom, các bạn sẽ ngủ chung một phòng. Trong một phòng sẽ được đặt giường đôi, giường đơn hoặc giường tầng như ở ký túc xá. Nơi đây không gian rộng rãi với những chiếc giường đặt cạnh nhau, giúp các bạn có thể sinh hoạt tập thể một cách dễ dàng. Rất khó để đến với nhau, đừng buồn lời tình yêu chúng mình đã hứa với nhau những gì mình hãy giữ trọn vẹn lời hứa, hãy cho ta yêu nhau thêm một lần nữa. Phòng đom là kiểu lưu trú được những người đi du lịch bụi lựa chọn nhằm tiết kiệm tối thiểu chi phí của chuyến đi, nhưng vẫn mang lại cho các bạn sự thoải mái tuyệt đối. Hiện đại nhưng vẫn không kém phần dễ thương xinh xắn, với từng tiểu tiết rất nhỏ được chính tay cô chủ trang trí. Tấm thiệp nhỏ xinh, chiếc màn ren trắng nhẹ nhàng lung lay trước gió cùng cam màu xanh mát này đã thực sự chinh phục được trái tim của những lữ khách phương xa tìm đến Tây Ninh. Ở đây có những cái tấm thiệp viết tay với những cái hình ảnh rất là ngộ nghĩnh quý vị ạ. Chúng ta có thể ghi note vào đây những cái lời yêu thương để gửi đến gia đình của chúng ta hoặc là gửi đến nơi mà chúng ta đang ở đây ha. Bây giờ Tuyết Vân sẽ ghi đây.
Nếu có dịp ở lại homestay, các bạn hãy nhớ để lại vài thông điệp. Biết đâu từ những tấm thiệp nhỏ xinh này, với những thông điệp truyền cảm hứng, chúng ta lại có thêm những người bạn không chỉ trong nước mà còn có thể là những người bạn ở một đất nước xa xôi nào đó. Bởi hình thức homestay này rất được du khách nước ngoài yêu thích và tìm đến, mà nhiều người một khi đã đến đây còn cảm thấy quyến luyến chẳng rời nên lựa chọn đăng ký ở lại dài hạn. Sự mến khách của cô chủ, sự chăm chút yêu thương mà cô dành cho ngôi nhà của mình, chỉ mong mỗi vị khách đến đây, ở lại đều sẽ cảm thấy thoải mái và gần gũi. Và đây là gian bếp của homestay. Tại nơi đây thì Tuyết Vân có thể tự tạo cho mình một trong những cái món ăn mà Tuyết Vân yêu thích. Nơi đây thì sẽ tạo cho chúng ta một cảm giác giống như là ở chính trong ngôi nhà của mình vậy đó. Đây chính là ưu điểm mà homestay mang đến cho các bạn. Dù các bạn có đặt chân đến vùng đất xa xôi lạ lẫm nào đi chăng nữa, thì một khi được bước vào gian bếp, được chuẩn bị và thưởng thức những món ăn tự tay mình nấu, thì cảm giác gần gũi như thể đang ở nhà, đang ở trong chính gian bếp của mẹ sẽ ập đến ngay lập tức, khiến bạn cảm thấy nơi đây thật gần gũi, thân thương biết dường nào. Và sau khi ăn xong thì chúng ta sẽ uống nước, và tại homestay này thì chúng ta sẽ được uống nguồn nước uống trực tiếp tại vò nha quý vị. Nguồn nước này đã được xử lý trực tiếp qua 2 hệ thống, nên là quý vị hết sức yên tâm, chúng ta có thể uống tại đây. Gian bếp tiện lợi này sẽ giúp cho bạn có nhanh một buổi ăn sáng, nạp năng lượng để chuẩn bị khởi hành khám phá vùng đất Tây Ninh. Với những ngày lười không muốn đi đâu khỏi homestay thì hãy khám phá Tây Ninh thu nhỏ chỉ bằng những bước chân lên cầu thang đến sân thượng, nơi cao nhất của homestay để ngắm Tây Ninh các bạn nhé. Quý vị và các bạn thân mến, đây là một không gian mở ở tầng thượng, nơi mà quý vị và các bạn có thể tổ chức những buổi sinh hoạt tập thể ở đây. Ví dụ như là hát với nhau nè, Đúng rồi. hay là những cái bữa tiệc nướng BBQ. Đúng là quá tuyệt vời luôn đúng không bạn Tiến? Không gian trên tầng thượng có khoảng sân vừa đủ rộng với sức chứa lên đến 20 bạn. Nơi có đủ nắng và gió, các bạn có thể tha hồ tận hưởng không khí mát mẻ tại nơi cao nhất và thưởng thức những loại trái cây organic do chính cô chủ trồng nhé. Cảm giác vừa hái xuống mà ăn ngay thì ôi thôi thích phải nói, và cười tít mắt luôn đó nghe. Với không gian đẹp tựa như tranh này khiến cho nhiều cặp đôi chuẩn bị bước vào ngày cưới lựa chọn làm nơi lưu giữ những khoảnh khắc đẹp của lứa đôi. Bởi khi yêu nhau, ai mà chẳng mơ mộng về tổ ấm, về nơi bình yên trở về sau những bộn bề của công việc. Và một giấc mơ đôi trẻ được sống trong không gian xanh mát tiện nghi này thì có lẽ là ước mơ của rất nhiều đôi trẻ khác. Một ước mơ chân thực đầy hạnh phúc. Trong ngôi nhà xinh xắn, nơi luôn có nụ cười thân thiện của cô chủ, nơi mà mọi thứ đều được chăm chút một cách tỉ mỉ và cẩn thận, để khi bạn đến đây và ở lại đến lúc rời đi, cảm giác vẫn vẹn nguyên, vẫn cứ quyến luyến, thân thương và gần gũi đến lạ. Với niềm đam mê, sự yêu thích, rồi đây trong tương lai, cô chủ của homestay xinh xắn này sẽ mở thêm những căn phòng mới, những lối đi ngập qua và cỏ xanh mới, với những sự lựa chọn mới cho các bạn. Nhưng tất cả đều sẽ có chung một tiêu chí, đó chính là sự gần gũi, thư giãn và thoải mái nhất mà cô chủ muốn gửi đến cho những vị khách của mình.